thế giới quanh ta nè. Gia đình là nơi được sống thật nhất. Ngoài xã hội, con người rất dễ mệt mỏi. Không phải công việc, chỉ vì phải mang quá nhiều diễn đàn. Đi đâu cũng phải để ý ánh mắt người khác, nói gì cũng phải suy nghĩ, buồn cũng không thể hiện, mệt mỏi cũng phải cố gắng phát ra ổn. Có những ngày trong lòng đã kiệt sức, nhưng bước ra ngoài vẫn phải cười. Không phải giả vờ, mà vì cuộc sống buộc con người phải mạnh mẽ. Ra đời rồi mới. Không phải ai cũng muốn nghe cảm xúc thật của bạn. Không phải ai cũng đủ khôn ngoan để hiểu bạn đang mệt mỏi thế nào. Giấu áp lực, giấu tổn thương, giấu cả những lúc mình yếu đuối nhất. Lâu dần, con người quen với công việc mang vỏ bọc. Ngoài ra phải trưởng thành, phải bản lĩnh, phải thành công, phải ổn, dù bên trong rối loạn. Và giữa một cuộc sống mà ai cũng đang cố gắng trở thành một phiên bản hoàn hảo trước mặt người khác, gia đình lại là nơi hy hữu. Bạn có thể là chính mình. Không cần diễn. Không cần thiết lúc nào cũng phải mạnh. Không cần phải có bằng chứng tốt nhất của mình. Mệt mỏi có thể mệt mỏi, có thể im lặng. Thất bại cũng không cần xấu hổ. Đó mới là cảm giác bình yên thực sự. Có những người đi cả ngày ngoài xã hội, đủ loại người, áp dụng đủ loại. Nhưng chỉ cần mở cửa bước vào nhà là tự nhiên thấy nhẹ lòng. Không phải căn nhà đẹp, mà vì bên trong có cảm giác được chấp nhận. Con người bên ngoài kia rất sợ bị đánh giá, lúc nào cũng cố gắng. Người nghèo cố tỏ ra ổn, người yếu cố tỏ ra mạnh, người buồn cố tỏ ra vui. Ai cũng đang mệt mỏi theo cách riêng. Điều quan trọng nhất không phải là một nơi sang trọng, mà là một nơi bạn có thể tháo lớp mặt nạ xuống mà không sợ bị xem thường. Gia đình đáng lẽ phải là nơi như vậy. Nơi có một người thất bại ngoài xã hội vẫn được yêu thích. Nơi một người mệt mỏi không cần giải thích quá nhiều. Nơi mà dù bạn không hoàn hảo vẫn có người chấp nhận bạn. Nhưng đáng tiếc, không phải ai cũng có một gia đình như thế. Có những người càng gần về nhà vì ở đó không có cảm giác bình yên, chỉ có áp lực, so sánh, móc và những lời làm tổn thương nhau. Có những đứa trẻ từ nhỏ đã quen với việc phải sống đúng ý người khác. Điểm số không đủ tốt là tinh thần. Không giỏi bằng con người ta là bị chê. Buồn cũng không buồn. Dần dần, chúng tôi lớn lên với cảm giác mình phải hoàn hảo mới xứng đáng được yêu thương. Đó là một loại tổn thương rất sâu, vì một người không được sống thật ở chính gia đình mình. Ra ngoài xã hội, họ sẽ càng khó mở lòng với ai khác. Có những người cả đời không tìm kiếm điều gì quá lớn lao. Họ chỉ muốn sau một ngày rất mệt mỏi, có một nơi để trở về. Một nơi không cần thiết cho phòng thủ. Một nơi mình được là chính mình. Con người mạnh mẽ đến đâu cũng có lúc muốn được yếu đuối. Nhưng không phải ở đâu cũng được phép điều đó. Bạn có thể khóc trước gia đình, nhưng chưa chắc được trước xã hội. Bạn có thể thất bại trước gia đình, nhưng ngoài kia, người ta thường chỉ tôn trọng kết quả. Đó là lý do gia đình rất quan trọng. Nó giống như nơi sạc lại năng lượng cho một người. Nếu gia đình đủ ấm, con người ra ngoài dễ mạnh mẽ hơn rất nhiều. Còn lại, nếu gia đình đầy đủ chi tiết, thì ngoài xã hội chỉ cần thêm một chút áp lực cũng đủ làm họ giảm xuống. Có một điều rất buồn. Nhiều người đem sự tử tế cho người ngoài, nhưng lại để sự khó chịu cho gia đình. Ra ngoài thì nhẹ nhàng, về nhà thì căng thẳng. Ra ngoài chiến đấu bao nhiêu, về nhà lại ủ bấy nhiêu. Rồi dần dần, ngôi nhà không còn là nơi chữa lành nữa, mà trở thành nơi người ta muốn trốn khỏi. Có những gia đình sống chung một nhà, nhưng ai cũng cô đơn. Cha mẹ không hiểu con cái không muốn tâm sự với cha mẹ. Vợ chồng không còn nói chuyện thật lòng với nhau. Mọi người sống cạnh nhau, nhưng rất xa. Đó là điều đáng sợ nhất. Không phải tiền, mà là nghèo cảm giác kết nối. Một gia đình thật sự hạnh phúc, phải gia đình chưa từng cãi nhau, mà là nơi sau tất cả, mọi người vẫn muốn hiểu nhau. Con người không cần một gia đình hoàn hảo. Không ai hoàn hảo hết. Chỉ cần một nơi
Mình được chấp nhận tất cả những phần chưa tốt, được sai, được yếu, được mệt mỏi mà không sợ bị bỏ rơi. Có những người rất thành công ngoài xã hội, nhưng bên trong rất cô đơn, vì họ không có nơi nào để sống thật. Lúc nào cũng phải giữ hình ảnh, lúc nào cũng phải mạnh. Sống lâu như vậy rất mệt mỏi. Con người không thể duy trì mặt nạ. Ai rồi cũng cần một nơi để viết. Một nơi mình không cần hơn ai hết, không cần tốt hơn ai hết, chỉ cần là chính mình. Có những lúc bạn thất bại, bị cuộc đời làm cho mệt mỏi đến trình độ không muốn nói gì nữa. Lúc đó, một câu nói của gia đình thôi cũng đủ làm bạn có sức dậy đi tiếp. Ngược lại, nếu chính gia đình là nơi làm bạn thâm thúy nhất, thì ngoài xã hội có cố gắng mạnh thế nào, bên trong vẫn rất dễ bị hỏng. Nhiều người dành cả đời để kiếm tiền, để mua nhà lớn hơn, xe tốt hơn, cuộc sống đầy đủ hơn, nhưng cuối cùng lại quên mất điều quan trọng nhất của gia đình không phải vật chất, mà là cảm giác bình yên khi ở cạnh nhau. Một bữa cơm nói chuyện thật lòng, một lần lắng nghe nhau, một câu hỏi hôm nay có mệt không, đôi khi quý hơn nhiều thứ tiền tẹt. Gia đình không phải nơi để hơn thua, không phải nơi để giành chiến thắng bằng lời nói, mà là nơi một người mệt mỏi ngoài kia có thể trở về và thấy lòng mình được nghỉ yên. Cuộc sống vốn đã được áp lực rồi, nếu về nhà vẫn phải tiếp tục thì con người sẽ rất kiệt sức. Nên nếu vẫn có gia đình bên rìa thì hãy học cách nhẹ nhàng hơn một chút. Đừng biến nơi đáng lẽ bình an nhất thành nơi làm tổn thương nhau nhiều nhất. Vì cuối cùng, gia đình không phải nơi bắt buộc phải hoàn hảo, mà là nơi bạn có thể sống thật nhất mà vẫn được yêu thương. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.